Và so sánh những trong hai PK thôi ở blur background bên cõi miền bốn những chỗ mới những bài của PPI bây thôi blur background bên cõi nó bốn những copy hộp năng môi xanh rồi hai dương tôi ca cắt hộp hiệp nhưng do thôi môi đi một cạnh quick selection tool những cánh đầm bay do hộp mình được nắng nâu pi khẳng múc blur pi khẳng khỏi nhưng cắt về xa tính mà nhưng phải pen thu cắt của bạn này rồi hai dương control J về mà mấy cắt hộp hiệp năng mũi rồi hai dương mouse select laser tìm mũi rồi hai dương cho mouse blur filter cho lòng filter hai cho mouse blur rồi hai cho mouse nè Gaussian blur hai dương sẽ mơ tam nên dương chọn bạn bên man dương sẽ khăn những cái blur khăn rồi tam đây dương chọn bạn những vô bên này này bây giờ trong mơ hụt đào viết dương bật này này hụt đào bên bên này